em mình là Tài Bắt Độ. Hôm nay mình test cái bô Akamovic full carbon dài 47cm, độ lên con GSX150. Em ơi, lùi anh cái máy với. Em ra luôn này. Nhìn tổng thể con Akamovic full carbon này lên con GSX150 này thì nhìn nó rất hợp tông nhau. Anh em nhìn trước bô thì có màu đen, đen của carbon, đen bóng, và logo là màu đỏ rất đẹp. Thì hòa quyện với chiếc xe là cũng màu tông, chủ đạo là màu đen, và tem chữ Suzuki và chữ GSX là màu đỏ. Anh em nhìn rất hợp tông nhau, quá đẹp luôn. Mình đã độ cổ bầu hơi tô cho con này rồi. Con này mà không độ cổ bầu hơi tô thì nghe nó vẫn hơi rát, và đã đút tiêu trong rồi để ổn định động cơ hơn. Xe chưa ra biển này em? Ok, cảm ơn tất cả anh em đã xem clip.